Nguyễn Minh Mộ Dung đại ca. Nguyễn Minh ơi, em hờn trách đại ca lắm phải không em? Dung đại ca. Nguyễn Minh, đại ca đã chọn cho mình một con đường. Đại ca, con đường gì? Nghĩa là đại ca đã chọn cho mình một con đường duy nhất để tạo cho người yêu mình được hạnh phúc trăm năm, cho nàng yên tâm mà cất bước theo chồng không oán hờn. Đại ca chỉ đã tạo ra lắm cảnh đoạn trường, không anh không thể nào bỏ rơi em. Trên đoạn đường lắm gian trung, em chỉ có một mình thề buồn biết bao nhiêu. Ngày tháng qua đi rồi sẽ được quên dần, rồi sẽ không còn gì nhắc nhở nữa đâu. Khi cát bụi đã chôn vùi, một cuộc đời đã ngủ yên. Lời của đại ca sẽ nên duyên chồng vợ. Nếu kiếp này mình không thành duyên nở thì xin hẹn lại kiếp sau cho tình nghĩa được vuông tròn. Xin hãy cho tôi mang niềm mơ ước sao, xin hãy cho tôi tạo dựng một thiên đường bên kia thế giới để chờ ngày gặp gỡ với người yêu. Kẻ chết cô đơn vẫn thường hay mộng mị, tự an ủi mình trong giấc ngủ thiên thu. Cha ta rồi đây sẽ phải chết một mình giữa sa mạc khô khan hay đồng quang cỏ cháy. Quy Minh ơi, điều đó có thể xảy ra cho đại ca, và tất cả đã do đôi trời định. Không, Mộ Dung đại ca, dù cho chúng ta có phải xa nhau, mỗi đứa một nơi, mỗi người một ngã, nhưng em vẫn còn mong cùng từng đêm phố gió trên dạng lối sông hồ. Cho anh được bình yên trong cuộc sống sau này, rồi đợi
chỉ một mình ta biết. Quý Minh đừng buồn, chỉ chưa hiểu được ta. Đã bao năm chung sống tuổi dài khờ, đối với Quý Minh ta chắc chịu từng kỷ niệm. Những kỷ niệm xưa đại ca đã đốt rồi trong ao tường, thì em chỉ còn lại đây một mớ tro than. Ngắm ngồi thương nhớ chuyện ngày qua, thời chúng mình còn trong tuổi mạnh tạo ra bao cay đắng cuộc đời, tùy theo từng số kiếp con người. Để đến giờ này em khóc thầm lẻ loi như chim bay một mình giữa trời thu, không biết về đâu trong bóng tối đêm dài chờ. Lời của em sao nghe buồn dịu dời, y như trách hờn đại ca. Không, đại ca ơi, em nào dám hờn trách đại ca. Chỉ vì em là một chiếc bóng cô đơn vui thùi giữa đêm trường giả lạnh. Đã từ lâu em biết thân em dùng về dấu làm sao sống được với người ta má đỏ môi. Nên em cúi mặt làm thánh mà khóc chuyện không thành. Đêm từng đêm nằm gối đầu trên niềm con, giấc ngủ chạm chờ đại ca chỉ thêm buồn. Chỉ có một mình em buồn thôi, chứ đại ca làm sao buồn được. Khi đại ca cầu xin với đại hạng ban cho đại ca một giai nhân tuyệt sắc. Quý Minh ơi, làm sao em hiểu được lòng anh, khi anh cầu xin người ban cho một giai nhân tuyệt sắc. Anh đâu thể đóng vai trò hèn mạt đối với người tình đã trót nặng lòng yêu. Đó chẳng qua là anh muốn hy sinh để trả nàng về với người chồng chưa cưới. Mai mốt đây người ta sẽ cử hành hôn lễ, thì anh còn chỉ đâu mà mơ ước đua đồi. Tình xưa khép lại từ đây, người về đất tông buồn này sao dơi. Chuông mây hùng hùng bóng người, chợt nghe tiếng hạt lưng trời kêu